Xin chào các bạn, Emmy đây. Nếu mà các bạn theo dõi clip 25 điều về Happy Skin và Emmy thì hẳn cũng đã biết một chút xíu về kinh nghiệm thương trường của Emmy. Và trong cả một khoảng thời gian từ khi mà còn đi xin việc này, xong rồi sau đó là làm cho tập đoàn đa quốc gia với vị trí là manager này, xong rồi sau đó là khởi nghiệp với Happy Skin, đặc biệt là 4 năm khởi nghiệp này, thì Emmy đã kinh qua rất nhiều các cuộc phỏng vấn xin việc. Đặc biệt là với Happy Skin thì người ra kẻ vô cũng khá nên lại càng có cơ hội tiếp xúc nhiều với những bạn đi xin việc. Làm như thế nào để khi mình đi xin việc thì sẽ tạo một ấn tượng tốt và dễ dàng thuyết phục với cả nhà tuyển dụng. Ngày hôm nay Emmy làm video clip này với mong muốn là các bạn, đặc biệt những bạn trẻ đang muốn tìm việc hoặc thay đổi chỗ làm thì sẽ có sự chuẩn bị tốt hơn và bách chiến bách thắng. Các bạn hãy theo dõi video clip nhé và nhớ đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin. Việc đầu tiên và vô cùng quan trọng đó là chuẩn bị một tâm lý tự tin và thoải mái trước khi bước vào cuộc phỏng vấn. Emmy đã từng phỏng vấn một số bạn và khi mà các bạn gặp Emmy á thì các bạn ấy có vẻ rất là căng thẳng, ngồi như thế này để xong rồi thậm chí còn không dám nhìn Emmy luôn mà cứ nhìn ở phía dưới, xong rồi lâu lâu mới liếc lên. Và thực sự ấy, thì ấn tượng ban đầu vô cùng quan trọng, sẽ quyết định đến việc là người ta có cảm tình với chúng ta, thứ mà Emmy hay gọi là có chemistry với nhau hay không. Và giữa hai người năng lực tương đương thì chắc chắn là người nào mà mình cảm thấy thích hơn ấy, thì mình sẽ ưu tiên. Thậm chí đôi khi người đấy có thể là năng lực thấp hơn một chút xíu hoặc là ít kinh nghiệm một chút xíu, nhưng mà vẫn luôn cảm thấy thích và tạo cơ hội cho người đó. Sau đây sẽ là một số cách để tạo tâm lý thoải mái. Điều đầu tiên đó là tập trung vào hơi thở của chúng ta. Vì hít một hơi thật sâu để giữ hơi ở trong bụng này, chứ không chỉ là ở lồng ngực. Sau đó là nín thở khoảng tầm 2 đến 3 giây và sau đó thì thở ra. Và việc mà chúng ta tập hít thở như thế sẽ khiến chúng ta bình tĩnh hơn. Thứ hai đó là hãy nhai kẹo cao su, thậm chí là nghe nhạc trong lúc chờ đợi đến lượt mình phỏng vấn. Lý do là thường khi mà chúng ta chờ đợi lúc nào cũng hồi hộp, lo âu, rồi vẽ ra rất nhiều viễn cảnh. Không biết là người ta sẽ hỏi gì mình nhờ, không biết là người trước mình vào phỏng vấn có tốt không nhở, không biết là bạn đấy có giỏi hơn mình hay không nhở. Tức là có rất nhiều câu hỏi mà sẽ ám ảnh các bạn. Và để mà giảm căng thẳng, giảm stress, việc nhai kẹo cao su sẽ giúp là giảm lượng cortisol có ở trong nước bọt. Đây là một loại hormone gây stress rất kinh khủng. Ngoài ra, việc nhai kẹo cao su cũng sẽ khiến cho chúng ta có trí nhớ tốt hơn và kích thích chức năng hoạt động của não. Cách thứ ba đó là nở một nụ cười tươi. Bởi vì không biết các bạn có để ý hay không, nhưng mà khi mà chúng ta cười chỉ bằng một thao tác như thế thôi, thay đổi cơ miệng thôi, nhưng có cảm giác nhẹ nhàng hơn rất nhiều so với cả khi mà khuôn mặt của chúng ta bị căng cứng lại vì căng thẳng. Và tất nhiên đối với cả người tuyển dụng ấy, khi mà nhìn thấy bạn có một nụ cười tươi, thân thiện, tự nhiên, cũng rất nhiều cảm tình. Tiếp theo, răng trắng là chưa đủ đâu nhé. Bạn cần giữ cho hơi thở của mình thật thơm tho để giao tiếp với nhà tuyển dụng. Nên đánh răng trước khi đi, mang theo viên ngậm, chai xịt thơm miệng và một chai nước nhỏ để tránh trường hợp bị khô miệng. Đây là lý do khiến cơ thể thường có mùi hôi đó. Cách thứ tư đó là hãy tìm cách để ice breaking với nhà tuyển dụng. Những giây phút đầu tiên khi bạn bước chân vào gặp một người mới bao giờ cũng cảm giác rất căng thẳng. Đặc biệt với nhà tuyển dụng không phải ai cũng mỉm cười chào bạn, nên đôi khi chúng ta lại căng thẳng theo. Có một cách Emmy rất hay áp dụng để phá bỏ bức tường băng giữa người phỏng vấn và người hay phỏng vấn. Emmy kể cho các bạn nghe hồi ngày xưa khi mà Emmy đi thi IELTS, riêng phần thi nói thì Emmy được 8.5. Có một ấn tượng rất là tốt giữa Emmy với cả anh interviewer là lúc đấy Emmy đang ngồi trong phòng chờ và mãi được không đến lượt mình. Thế xong rồi anh interviewer anh mới chạy ra, anh ngó nghiêng, anh nhìn. Thế xong anh hỏi là Emmy có phải là người tiếp theo hay không. Emmy thì lớ ngớ, nhưng mà Emmy cười với anh ấy. Emmy nói là ủa đúng rồi, tao là người tiếp theo nhưng mà tao không thấy ai gọi tao cả nên là tao cứ ngồi đây. Hình như là người ta quên mất là không gọi Emmy vào phòng. Thế là Emmy cười rất là tươi theo kiểu như là hơi bẹn lẽn. Dạng như là đây không phải lỗi của tôi nhưng mà biết làm sao được đấy. Thế là anh ấy cũng cười lại và anh ấy cũng thoải mái. Và bắt đầu một cuộc nói chuyện giữa Emmy với anh ấy thì Emmy không coi đấy là một cuộc phỏng vấn interview mà Emmy coi đấy là một cuộc đối thoại. Và anh ấy hỏi thì Emmy chia sẻ rất là nhiệt tình, cho dù đôi khi cũng không phải là đúng ngữ pháp lắm, và thậm chí là sau khi nói xong thì anh ấy còn ngồi lại, anh ấy giải thích cho Emmy và input
là những chỗ nào mà bạn làm chưa tốt lắm. Emmy cũng áp dụng cách đấy với rất nhiều lần phỏng vấn, là khi mà vừa bước chân vào phòng Emmy cười rất là tươi, Emmy tìm một hai cái gì đó có thể nói qua nói lại với người phỏng vấn. Đôi khi là nói về một cái gì đó vừa xảy ra với mình ở bên ngoài, đôi khi đơn giản chỉ là một câu chào với nụ cười tươi và nói là em chào các chị ạ, em đã sẵn sàng rồi. Đến khi đổi vai trò, khi trở thành một interviewer thì Emmy vẫn áp dụng cách đó để giúp cho các bạn đi phỏng vấn cảm thấy thoải mái và bớt căng thẳng hơn. Ví dụ như là khi mà các bạn bước chân vào phòng, Emmy gặp các bạn, Emmy cũng sẽ nói một vài câu là sorry em đợi lâu quá. Hoặc là ví dụ như là thấy các bạn có một mặt hơi quen quen, Emmy sẽ hỏi là sorry em, ủa mà chị gặp em bao giờ chưa nhỉ? Hoặc là ôi, nhìn em đẹp hơn ở trong hình, ở CV đấy. Tức là Emmy sẽ cố gắng hỏi một hai câu như thế trước khi bắt đầu câu chuyện chính. Và thường là các bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Mẹo thứ hai, và cái này thì cũng liên quan đến mẹo đầu tiên luôn. Bởi vì suy cho cùng tất cả những thứ mà chúng ta làm vừa rồi ấy thì cũng sẽ giúp là xốc lại tinh thần tức thời. Nhưng để thực sự cảm thấy tự tin và có một tâm lý vững vàng thì không gì bằng là chúng ta trau dồi và tìm hiểu trước, đặc biệt là những vấn đề liên quan đến kiến thức chuyên môn trước khi được phỏng vấn. Nó cũng giống như là khi mà chúng ta làm bài kiểm tra mà chúng ta có học bài, cảm thấy tự tin đúng không? Còn nếu mà giả sử hôm đấy mà không học một tí nào và bị cô kiểm tra 15 phút bất chợt ấy là bối rối vô cùng. Một số những thông tin cơ bản không thể không biết. Nhất, công ty tên là gì, hoạt động trong lĩnh vực nào, người đang phỏng vấn chúng ta tên là gì, CEO của công ty nếu có thông tin, và thực ra mấy cái thông tin này các bạn tìm ở trên mạng được mà. Và sau đó thì chúng ta nên tìm hiểu về đối thủ và môi trường kinh doanh của công ty đó. Tại sao? Hai lý do. Vì thứ nhất ấy, là người phỏng vấn sẽ có cảm giác là bạn quan tâm rất nhiều đến vị trí này nên mới tìm hiểu cặn kẽ như vậy. Và người ta thích những người có tâm huyết với công việc mà, đúng không? Và lý do thứ hai nữa là trong rất nhiều trường hợp bạn có thể bị hỏi những câu hỏi tình huống. Ví dụ như là Emmy đã từng đi xin việc ở Pepsi. Hồi đấy được nhận nhưng mà vì một vài lý do cá nhân nên là Emmy không chọn job đó. Kể cũng tiếc. Và có một câu hỏi mà chị Vice President lúc đấy có hỏi Emmy là thế nếu mà em làm brand Pepsi thì em sẽ có thay đổi gì hay không? Hoặc là định hướng lúc đấy của em cho brand sẽ là như thế nào? Nếu chúng ta không biết gì về Pepsi, chúng ta cũng không biết gì về những đối thủ của Pepsi thì rất là khó để trả lời những câu hỏi đó, đúng không? Bí kíp thứ ba, cái này vô cùng quan trọng nhưng mà không hiểu sao Emmy gặp rất nhiều. Và nếu giả sử những bạn nào mà đang theo dõi video clip này cũng đã có những hành động như thế thì please hãy comment cho Emmy hiểu lý do tại sao mà các bạn trẻ lại hay làm như vậy. Đó là khi mà chúng ta đi phỏng vấn ý, thì chúng ta rất hay đi trễ, thậm chí là không xuất hiện luôn. Phút cuối cùng, last minute, không thấy bạn đâu cả, gọi điện không bắt máy hoặc là yeah. Mà Emmy có rất nhiều những trăn trở, bởi vì thực ra cho dù đấy là startup, cho dù là công ty rất nhỏ hay là công ty rất lớn, nhưng mà đấy cũng là môi trường làm việc mà, đúng không? Và chúng ta phải thể hiện sự chuyên nghiệp của bản thân chúng ta cho dù là cuối cùng chúng ta có nhận cái job đấy hay không. Nên nếu giả sử mà chúng ta không thể xuất hiện được thì chúng ta thứ nhất là nên nghe điện thoại, hoặc là nên nhắn tin hoặc là email ngược lại cho công ty đó rằng là các bạn sẽ không thể đến được. Cũng một số lần các bạn có email lại và các bạn nói là vì lý do cá nhân các bạn không thể đến và hẹn một buổi khác, nhưng mà cuối cùng là cũng không có một buổi nào cả. Bởi vì là đến lúc mà hỏi là lúc nào bạn có thể quay lại phỏng vấn thì bạn cũng biến mất luôn. Còn đối với cả Emmy thì nếu mà các bạn không nhận job thì bình thường lắm. Chúng ta chỉ nói rằng là em cảm thấy không phù hợp và em xin lỗi, hoặc là em rất tiếc là em không thể nhận được job này. Rất đơn giản, không có vấn đề gì cả. Nói về kỹ năng mềm thì rất nhiều, đúng không? Học cả đời cũng chả hết kỹ năng mềm. Nhưng với Emmy, trước khi phỏng vấn có hai kỹ năng vô cùng quan trọng mà chúng ta phải trau dồi. Đó là tư duy giải quyết vấn đề, problem solving, và thứ hai đó là kỹ năng giao tiếp. Đối với cả giải quyết vấn đề ấy, các bạn chỉ cần nhớ cho Emmy đơn giản 5 bước như thế này thôi. Xác định vấn đề, define the problem. Thứ hai là xác định nguyên nhân của vấn đề, nguyên nhân cốt lõi luôn á, the root cause of the problem. Đề xuất giải pháp, select the solution. Triển khai giải pháp, implement the solution. Và cuối cùng đó là outcome, kết quả như thế nào. Nên là thậm chí khi mà các bạn chia sẻ lại những kinh nghiệm đã từng có của mình, ví dụ như là người phỏng vấn sẽ hỏi là em đã
Dạ có bao giờ kinh nghiệm quản lý dự án lớn chưa? Kể cho chị nghe xem nào. Thì các bạn hoàn toàn các bạn có thể kể theo mô hình như thế này, hoặc làm cái điều khó khăn nhất hoặc là cái thất bại nào lớn nhất mà em đã từng gặp phải và tại sao. Các bạn cũng nên kể như thế này. Tại sao? Bởi vì là khi mà chúng ta thất bại, đúng không, thì các bạn cũng sẽ phải kể lại là ok, các bạn cái tình huống đấy nó là như thế nào, rồi bắt đầu là chúng ta mới xác định xem là ủa tại sao mà nó vẫn thất bại nhỉ? Cái vấn đề của nó là nằm ở đâu? Vấn đề ở đâu mà chúng ta thất bại? Tại sao lại có cái vấn đề đó? Xong rồi nếu giả sử lần sau mà các bạn làm lại, hoặc là nếu đã có một lần sau nào đó mà bạn làm lại, bạn làm khác đi như thế nào, và cái kết quả của lần sau đó khác gì so với lần đầu tiên. Người tuyển dụng ấy sẽ ấn tượng hơn rất nhiều so với là chuyện là chúng ta rất là ngây thơ, người ta hỏi về thất bại của em là gì, chúng ta chỉ chúng ta nói về thất bại của chúng ta nhưng chúng ta không có một cái chiều sâu. Vì thất bại là mẹ thành công, và khi mà thất bại chúng ta học được rất nhiều điều. Vậy thì hãy nói ngay cho người ta biết là bạn đã học được điều gì, bạn đã rút kinh nghiệm như thế nào, và kết quả lần sau có gì khá hơn không. Và có rất nhiều nhà phỏng vấn thì thích những câu hỏi tình huống giống như em My nói lúc nãy. Khi mà em My phỏng vấn vào Unilever, buồn cười lắm ấy các bạn ạ. Vì lúc ấy em My không nghĩ là sẽ được hỏi câu đó, nhưng mà rất nhiều nhà phỏng vấn thích hỏi như vậy. Chị đưa ra cho em My một tình huống, chị bảo là bây giờ tưởng tượng nha, em với các nhà hàng xóm của em, nhà sát vách với nhau, nhà hàng xóm của em có một con chó suốt ngày sang nhà em ị bệnh, em làm như thế nào để em giải quyết được vấn đề đó? Đấy, chị thích hỏi vậy đó. Nhưng mà chị sẽ để xem là mình có tư duy giải quyết vấn đề hay không, và liệu mình có sáng tạo trong cách tiếp cận và xử lý vấn đề hay không. Còn nói về kỹ năng giao tiếp thì thực sự cái đó nó vừa là năng lực mà lại vừa là năng khiếu nữa, thì chúng ta phải trau dồi thôi. Nhưng có một điểm mà em rất là muốn lưu ý với các bạn khi mà đi phỏng vấn ấy, là mình đừng bị thói quen là hỏi gì nói đấy, hoặc là giống như trả lời rất cụt lùn. Em gặp rất nhiều trường hợp luôn ấy. Bởi vì là các bạn biết không, một khi một câu hỏi của nhà phỏng vấn ấy, đấy là cả một cơ hội để mà bạn thể hiện mình mà. Mà đôi khi người phỏng vấn hỏi là thế em đã có kinh nghiệm telesale chưa? Dạ có rồi chị ạ. Thế xong dừng ở đấy, để người ta lại hỏi tiếp. Và bạn biết thường là câu tiếp theo người ta sẽ hỏi là ví dụ làm ở đâu, đúng không? Rồi bao nhiêu lâu, rồi học được gì chẳng hạn. Thì sao mà chúng ta không nói tiếp lời luôn? Chẳng hạn là dạ vâng ạ, em đã có kinh nghiệm 2 năm làm telesale cho một công ty về xuất nhập khẩu, hoặc là trong một công ty về may mặc. Và trong 2 năm đó thì em làm ở vị trí là telesale cho các khách hàng B2B, tức là những cái khách hàng doanh nghiệp. Thì công việc chính của em trong giai đoạn đấy là gì đó, bởi vì chắc chắn người ta cũng sẽ hỏi những thứ đấy thôi. Điều cuối cùng, hãy chuẩn bị một số câu hỏi để hỏi lại nhà tuyển dụng. Vì thường kết thúc của cuộc phỏng vấn, nhà tuyển dụng sẽ hỏi là thế em có muốn hỏi gì không? Còn nếu thực sự mọi thứ đã rất rõ ràng và bạn không có câu trả lời nào cả thì cũng không sao, bạn cứ thoải mái và nói ra dạ không ạ, mọi thứ đã rất là rõ ràng rồi, em cảm ơn chị. Ok, đó là phần tốt gỗ, và bây giờ sẽ là phần tốt nước sơn. Vì một cuộc phỏng vấn rất là quan trọng, nếu mà chúng ta chuẩn bị tốt nội dung thì đã thành công khoảng 60-70% rồi. Nhưng mà thuyết phục nhà tuyển dụng hơn nữa thì chúng ta cầm 30% còn lại. Không cần thiết phải trải chuốt đâu, chỉ cần nhớ là sạch sẽ, phù hợp với công việc mà chúng ta đang apply và không phản cảm. Em vẫn còn nhớ là hồi đấy tuyển content editor cho nhà Happy Skin, có một bạn ấy rất là cá tính đến apply. Xong em cứ băn khoăn mãi, em nói với bạn ấy là em ơi, chị thấy em rất là tiềm năng nhưng mà chị sợ rằng là em thích make up, chứ em không thích skincare, rồi đến vào trong này mình làm make up ít lắm, sợ là em sẽ không cảm thấy là phù hợp với công việc. Xong cuối cùng ấy là bạn ấy phải ra sức thuyết phục em rằng là no, đúng là em thích make up thật, nhưng mà em cũng là một người rất là thích skincare và cũng thích là ngồi tìm tòi, viết bài, làm nội dung. Đấy, nên là đôi khi đúng là thành thật với con người của mình thì tốt, nhưng mà chúng ta thể hiện nó một cách rõ ràng và lộ liễu quá, lại không phù hợp với cả công việc mà chúng ta đang apply thì sẽ gây hiểu lầm dành cho nhà tuyển dụng. Nhớ là khi đi phỏng vấn đừng xuất hiện với một bộ mặt phờ phạc và một làn da sần sùi, đôi khi cũng khó mà có thiện cảm được. Thường trước những sự kiện quan trọng chúng ta rất là dễ bị nổi mụn, đúng không? Rồi chúng ta căng thẳng, stress mà, thế là rất là dễ lên mụn. Các bạn cũng đừng lo, nếu giả sử mà có lên mụn ấy thì cứ bình tĩnh dùng sản phẩm chấm mụn, sau đó thì có thể kết hợp thêm đắp mặt nạ. Bởi vì là với những cái sản phẩm mặt nạ mà có thể là thải độc này, rồi có những cái thành phần mà hỗ trợ trị mụn rồi, gom của mụn như là của Omie Charcoal Mask như thế này, thì các bạn sẽ
thấy da dịu lại. Và đến ngày hôm sau thì những cái mụn của chúng ta sẽ được gom lại, bớt sưng hơn. Lúc đấy thì cũng tự tin hơn rất là nhiều. Hoặc là như em My thì trước khi mà lên sóng lúc nào em My cũng đắp mặt nạ. Buổi sáng làm sạch, xong rồi sau đó là xịt một cái lớp xịt dưỡng, rồi xong rồi hoặc thêm một lớp serum nữa nếu cần. Còn nếu không thì đơn thuần là đắp mặt nạ 15-20 phút, xong rồi sau đó là make up. Da lúc nào cũng trong trẻo và tươi tỉnh. Với một làn da đẹp rồi, sau đó thì chúng ta chỉ cần là một chút cushion này, má hồng, nhớ là phải có má hồng cho da rạng rỡ hơn nha. Và son, vũ khí chết người đây. Kinh nghiệm là hãy chọn những màu son tươi tắn, có undertone màu hồng, tức là có sắc hồng. Bởi vì là thường cái sắc hồng ấy sẽ khiến da của chúng ta sáng hơn và nụ cười của chúng ta trắng hơn. Đây, ví dụ chẳng hạn như là thỏi này cũng được này, thỏi này ok này. Hoặc là như hai thỏi mà em My cầm ở trên tay này thì em My cũng sẽ thích thỏi này hơn so với thỏi này, vì cái này sẽ nhiều sắc cam hơn, thỏi này thì sẽ nhiều sắc hồng hơn. Mà nếu mà các bạn dùng những thỏi mà màu quá đậm như thế này, lo lắng là khiến nhà tuyển dụng thấy là mình ăn chơi ấy, thì đơn giản lắm. Các bạn chỉ cần là đánh lòng môi xong rồi tán nhẹ ra ngoài. Đầu tiên là chậm vào lòng môi nhá, xong rồi lấy tay tán nhẹ ra ngoài, thì chắc chắn là đôi môi của chúng ta rất là rạng rỡ nhưng mà không quá rực rỡ. Tóc nguyên tắc 20, không biết dính, không bù xù. Nhưng mà bây giờ thì em thấy là các bạn đã rất là tân tiến nhá. Và nếu mà các bạn có điều kiện ấy thì nên sắm cho mình một cái máy kẹp tóc ở nhà này, hoặc là một cái máy uốn lọn nhẹ nhẹ như em này. Đôi khi chỉ mất khoảng 10 phút thôi là uốn xong rồi nó sẽ ra lọn như thế này, hoặc là kẹp cho nó thẳng lại để cái đuôi nó đừng cong vênh, đừng có lộn xộn, nhất là những người có tóc con. Đấy, đơn giản vậy thôi. Giày 30, không dép lê, không dép kẹp, không cáu bẩn. Thực sự ấy, đi dép lê không thể nào mà chuyên nghiệp được. Cho dù bạn có đi đôi 10 mấy 20 triệu kiểu như Max đi chăng nữa, không được các bạn ạ. Nên là cứ một là giày xăng đan này, hoặc là giày cao gót này. Và nên chọn những màu trung tính thôi, để đừng quá thu hút sự chú ý của nhà tuyển dụng vào đôi giày của bạn, mà nên là vào khuôn mặt, nụ cười và body language của bạn nhiều hơn. Hy vọng các bạn sẽ có những cuộc phỏng vấn thật suôn sẻ với những mẹo mà Amy đã chia sẻ trong video clip này. Và nhớ nhá, Amy luôn ở bên bạn. Điều này có nghĩa là hãy mua mặt nạ ủng hộ cho Happy Skin và Amy nhé. Đảm bảo là các bạn sẽ có những làn da thật là đẹp trước khi đi phỏng vấn.